A religious name that was totally hers, and so I asked for the name Maristella. Woman right here, this nun, her name is Sister Mary Maristella. Alo, em nghe được không? Dạ nghe. Rồi hôm nay chúng ta tiếp tục bài hôm trước. Rồi chúng ta có cái đoạn này. Rồi bây giờ chúng ta sẽ luyện từng câu ha. Introductions. Track 10. My name's Maristella. My name's Mary. Cái từ Mary á, em có thể là Mary cũng được, Mary cũng được. Anh là Mary, anh Mỹ là Mary. Maristella hoặc là Maristella, Maristella. My em đọc lên là my. My name's Maristella. My name's Maristella. I'm Brazilian. I'm Brazilian. I'm Brazilian. I'm Brazilian. I'm Brazilian. And I'm from Sao Paulo. Từ này chúng ta đọc là Sao Paulo hoặc là Sao Paulo đều được. Paulo. Sao Paulo. Sao Paulo. Rồi cái phiên âm em có thể tra trên cái trang đó là Two Phonetics. Những cái tên riêng thì đó, lúc này nó cũng có. Sao Paulo. Sao nè. Paulo. Sao Paulo. I'm from Sao Paulo. I'm Brazilian. I'm from Sao Paulo. I'm Brazilian. And I'm from Sao Paulo. I'm a research analyst. Chúng ta đọc từ này là analyst. Analyst. Rồi hoặc là bẻ nó lên là analyst. Analyst. Research. Research. Đúng rồi, có âm chờ. Research analyst. Research analyst. List có âm xì. Mình đọc những cái âm xì âm chờ chậm lại chút xíu để cho nó dễ. Research analyst. Research analyst. For an investment bank. For an investment bank. For an investment bank. For an investment bank. In New York. In New York. New York. New York. In New York. In New York hoặc là New York thì được. I'm a research analyst for an investment bank in New York. I'm married with 2 children. I'm married. I'm married. Đúng ra là married nhưng mà vào câu thì là married. I'm married with 2 children. With 2 children. Rồi đã kết hôn và có bao nhiêu đứa con thì chúng ta sẽ nói là married. Còn with là bao nhiêu đứa con đó. Tôi kết hôn và có 2 con. I'm married with 2 children. A boy and a girl. Girl. Với L mình đọc là girl. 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 A boy and a girl. A boy and a girl. Khi mà em dùng married mà married to á, thì mình nói là kết hôn với ai đó. Married to Tom. She is married to Tom. Thì cái đó là kết hôn với ai đó. Còn cái từ with ở đây á, nghĩa là kết hôn có bao nhiêu đứa con đó. Mình đừng lộn cái từ with mình dịch ra là với. Là kết hôn với thì không phải. Bạn nhớ câu ví dụ này. I'm married with 2 children. Nghĩa là kết hôn và có 2 con. Còn nếu mà kết hôn với ai đó thì mình nói là married to. Who are you married to? Bạn kết hôn với ai vậy? Who are you married to? They're at high school in Scarsdale. Scars thì một cái rồi Dale. Scarsdale. Scarsdale. Rồi cái này âm A á em. Ale. Ale. Là Dale. Dale. Đúng rồi, Dale. Scars thì một cái nữa. Scarsdale. Scarsdale. Scarsdale.
Scarsdale. They're at high school in Scarsdale. There are high school in Scarsdale. My husband's American, My husband's American. My husband's American. and he's a doctor. And he's a doctor. Đi xuống luôn. And he's a doctor. And he's a doctor. My sister's in New York too. My sister's in New York too. My sister's in New York too. Ngữ điệu ok. She's a student at Columbia University. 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 Columbia. Columbia. Khi em đọc ở ngoài nó là Columbia. Đi xuống nhưng mà vào câu á, cái từ phía sau nó cũng có cái dạng là University. Columbia University. Thì cái từ Columbia mình có thể đọc ngang qua là Columbia University thay vì là Columbia University. Hay là Columbia Columbia University. Columbia University. Có hai cái kiểu đọc ha. Một đó là em xuống giọng thấy là she is a student at Columbia University. Cái đó là cách một. Cách thứ hai là Columbia đọc ngang. She is a student in Columbia University. Cách nào cũng được. Student mình sẽ đọc là student. Cái kiểu student. Still rồi sau đó cái âm mũi nó là in student. Student. We're all in New York too. She's a student at Student. Student. Columbia University. We're all interested in sports and movies. Rồi em có thể nghe cái từ sports, người ta có thể kéo dài ra and có thể kéo dài ra tới xíu. Movies. All là cái từ này thường hay nhận cái dấu nhấn nhiều lắm. Ví dụ they are all famous. Ví dụ hoặc là all of them hoặc là all of us. All of cái gì đó. All of the books. Nó cái từ all đó là all. We are all interested in. Từ này chúng ta là interested. Interesting. All my life, I've been interested in really kind of awake and aware and interested in kind of having some. One of the things we're interested in is. So I've become really interested recently in this idea of sleep or the things that people are interested in fascinate me. I would just be interested to hear your thoughts. It's a good deal. And if the answer is no, then it's not a deal that I'm interested in striking. very well. Là thích cái gì đó, interested in, không là interested mà interested in sports and movies. Người ta trong cái giao tiếp người ta thường kéo dài đó. Em nghe lại cái chỗ chữ sports. We're all interested in sports. Đó, sports người ta chặn âm tờ sau đó người ta mới xì ra chứ không có xì liền. Cái kiểu này giống như là cái kiểu câu giờ đó. City. We're all interested in sports and movies. And movies. Sports and movies. Sports and movies. We are all interested in sports and movies. We are all interested in sports and movies. Okay, great. My son's a good tennis player. Son cũng được. My son's a good tennis player. My son's a good tennis player. Tennis có âm gì? Tennis player. Tennis player. My son's a good tennis player. Alright. What's her name? What's her name? Her name's Mary Taylor. Mary Stella. Mary Taylor. She is Brazilian. Is she Brazilian? Yes, she is. Yes, she is. Đó là một cái câu nguồn. Cái câu thứ hai tiếp theo thì mình trả lời lại cái thông tin đó luôn. Brazilian luôn. Yes, she is. She is Brazilian. She is Brazilian. She's from Sao Paulo. Where is she from? She's from Sao Paulo. Okay, is she from Sao Paulo? Yes.
Yes, she's from Sao Paulo. Is she from Vietnam? No, she isn't. She isn't from Vietnam. She is from Sao Paulo. One more time. Is she from Vietnam? No, she isn't. She's from Sao Paulo. Mình ý dần một cái nữa. No, she isn't. She isn't from Sao Paulo. She's from Vietnam. One more time. No, she isn't. She isn't from Sao Vietnam. Paulo. Isn't from Vietnam. She's from Sao Paulo. She says that she is a research analyst. So who is she? She's research analyst. What is she a research analyst for? She's a research analyst for an investment bank. Okay, where is this investment bank? Investment bank in New York. She says that she's married with 2 children. So is she married with 2 children? Yes, she is. She's married with 2 children. Is she married with 3 children? No, she isn't. She isn't Married. with 3 children. But She's but 2 children. But 2 children. Or you can say the full sentence again. She's married with 2 children. Okay, a boy and a girl. They are at high school in Scardale. So, are they at high school? Yes, they are. Are they at university? No, they aren't. No, they aren't. They aren't at university, but They are at high school. Where is high school? High school is in Scarsdale. In Scardale. She said that her husband's American and he is a doctor. Is he a doctor? Yes, he is. He is a doctor. Is he Vietnamese? No, he isn't. No, he isn't. He isn't Vietnamese. He's American. No, he isn't. He's American. Okay. And her sister's in New York too. Where is her sister? Her sister in New York. Is in New York. She's a student at Columbia University. Who is a student at Columbia University? Her sister a student at Columbia University. She said that they were all interested in sports and movie. So, are they all interested in sports and movies? Yes, they are. They are all interested in sports and movies. Okay. What are they all interested in? Interested in sports and movies. Okay. And her son's a good tennis player. So, is her son a good tennis player? Yes, he is. Yes, he is. He is a good tennis player. Yes, he is. He is a good tennis player. Is her son a good football player? No, he isn't. He isn't a good football player. He's a good tennis player. Very good. Now, with one sentence, you will make 1 or 2 questions for me. For example, for this sentence, my name's Maristella. You can ask, what's her name? Or is her name Maristella? So every sentence, you will make 2 questions for me. Okay, start from this one. My name's Maristella. What can you ask? To
to have this answer like this. So what the questions may be? What's her name? What's her name? One more. Who is Who is Maristella? Very good. I'm from Brazilian and I'm from Sao Paulo. where is she from? Where is she from? Or you can say about the nationality. Which nationality is she? Which Which nationality is she? is she? And you can say she is Brazilian. Okay, great. I'm a research analyst for an investment bank in New York. You can ask about a job. What What does she do? Chúng ta sẽ hỏi nghề nghiệp bằng cái câu là What does she do? What does she do? What's her job? That's okay. Or what does she do for a living? Để sinh sống đó thì mình nói là for a living. What does she do for a living? What do you do for a living? What do you do? What's your job? So, she's a research analyst. About nơi nào? Mình nói sao? Cô ta làm việc ở đâu? Where is Where does she? Where does she work? Where does she work? Khi em dùng where đúng không? Mình không có biết dùng does hay dùng is thì mình phải xác định đó là mình có dùng cái động từ phía sau hay không. Nếu mình lỡ mình nói ra cái chữ is rồi thì mà phía sau mình nói có cái động từ thì động từ đó mình thêm verb in vô. Còn nếu mình xác định từ trước cô ta làm việc đúng không? Nên là she worked. Trong đầu mình sẽ suy nghĩ đó là cô ta làm việc ở đâu thì cái trong đầu mình là she worked trước ha. Rồi đó chữ where. Where mình đem ra đầu câu thì cái chữ tiếp theo mình dùng đây là một đó là does hay là is. Vậy thì does thì mình dùng là does she work. Còn nếu mình dùng is thì đó là is she working. Đó là cái cách để đặt câu hỏi nhanh. Nó từ từ em xử lý trong đầu. She works for, cô ta làm việc cho, she works for an investment bank in New York. Alright, continue. I'm married with 2 children, a boy and a girl. What does she married with? Mình nên who á. Mà mình who thì mình cũng không có ổn thì mình có thể nói đó là cô ta có bao nhiêu đứa con đi là được rồi. Cô ta có bao nhiêu đứa con mình sẽ nói như nào? How many Children. Em How many children does she have? Đúng rồi. How many children does she have? Cô ta độc thân hay là kết hôn thì mình sẽ nói là Does she Rồi, chỗ này chúng ta dùng tính từ đúng không? Thì mình sẽ dùng is she single or married? is she single or married? Rồi, single nếu mà em thấy từ or thì ở đây mình lên giọng single or married. Single or married? Thì cái từ or nó sẽ tạo ra các ngữ điệu như vậy. Thì mình có thể trả lời she's married.
They are at high school in Scottsdale. My husband's American. He's a doctor. Hỏi nghề nghiệp lại nè. Anh ta làm nghề gì? What does he do? What does he do? What does he do? Rồi, she's a student at Columbia University. Mình hỏi là cô ta có phải là sinh viên tại Columbia University không? Does she Does she or is she? Is. a student at Columbia University? Yes. Yes, she. Yes, she is. She is a student at Columbia University. Bây giờ mình dùng does thì does she cái gì đây? Cô ta có học hay không? Thì mình chuyển cái từ student thành động từ đó là study. Thì chúng ta có thể dùng does được. Thì mình nói là does she study at Columbia University? Em đọc lại. Does she study at Columbia University? Mình trả lời yes thì mình sẽ trả lời yes. She does. Yes, she does. Rồi, she studies at Columbia University. Okay, great. We are all interested in sports and movies. Rồi mình hỏi là bạn thích cái gì? What do you say? What Interested ở đây dùng to be đúng không? Thì mình dùng to be là are you? are you interested in? In mình đọc xuống là in. What are you interested in? In. What are you interested in? What are you interested in? What do you like? What are you interested in? And I would tell people, say, what are you interested in that? I'd say, study. What are you interested in? What are you interested in or trying to go? Great. What are you interested Practice this in the context of, well, somebody asks you, well, what do you do? What are you interested in? Okay, great. Right, now continue. So, can you tell me about the name of this person, the job, and the city she is from, nationality and interested, or some favorite sports? Okay, C. Can you tell me a little bit about her? Name, job, city, nationality, interest, and favorite sports. Who is she? She's married Taylor. Mary Stella. Married Sarah. Her job? She is a research analyst for an investment bank in New York. How about the city? Where is she from? She's from South Paulo. Continued. Talk about nationality. She's Brazilian. And what is she interested in? She is interested in sports and movies. She's all interested in sports and movies. All ở đây nếu em muốn dùng như vậy có nghĩa là nhấn mạnh là bản thân cô ta rất là thích á, thì mình có thể dùng all ở đây. Còn nếu all ở đây á, là mọi người á, ý ở đây nói về họ, họ đó là đều. Thì ở đây dùng all, còn ở đây có thể she có thể không dùng all. She's interested in sports and movies thôi. Okay. And how about you? Can you talk a little bit about your name, your job, the city you are from, nationality, or some interests? Or it means that what do you like to do in your free time?
And some favorite sports do you like to do, like yoga or meditation or jogging, walking, running, going to the gym or something? Can you share with me some information about that? My name's Anh. I'm a student at Open University. I'm from Bình Thuận province. I'm I'm Vietnamese. What do you like to do? I like listening to music to relax. My my favorite sport is badminton. Badminton. Okay, great. And for the words, you say province, not province. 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 Yeah. The first stress. This is the first stress province. Okay, let's talk about me. My name is V, and my job is as an English teacher. I am an English teacher, and I'm from Long An province. I am a Vietnamese. I am interested in reading books when I have free time, and my favorite sport is walking or running. Rồi cái từ, nếu mà em nói cái từ jogging á, thì nó chạy nhưng mà nó chạy không có nhanh bằng running. Cái từ jogging là cũng là chạy nhưng mà nó chạy bền vậy đó, thì nó chạy không có nhanh bằng running. Mà jogging thì cũng có thể được gọi là một dạng running. Chạy thì chúng ta có thể dùng từ running hoặc là jogging đều được. Còn đi bộ là walking. Walking. Okay, great. How about you talk about one of your relative, người thân đi, relative. Chúng ta có thể nói là từ relative á, đó là họ hàng thân thích, thì đó là relative. Nghĩa là ngoại trừ bố với mẹ ra, ba với mẹ ra, thì tất cả những người còn lại đều là relatives hết. Kể cả anh chị luôn á, thì cái đó được gọi là relatives hết. Chỉ có parents, có nghĩa là relatives là những cái thành viên khác ngoài bố với mẹ, thì cái đó là relatives. Relatives là những người khác. Rồi, can you talk about one person? Maybe your relatives or maybe your friends about what's his name, what's his job, or where he's from, and his nationality, his interests, and his or her favorite sports. Can you? You can talk about your brother. Okay? Is it okay to talk about your brother? You will use his, and he is. Okay? Okay. His name my brother CEO in company. He's from Bình Thuận province. Two. Nationality? He's Vietnamese. He is interested in. He is interested in reading books. Favorite sports? His favorite sports is. His
favorite sport is badminton and walking. Walking. Okay, now you read again. Reading books. We have S sound. Reading books. Reading book, S sound. Books. book. Okay, it's great. Can you say some words about this one to complete these sentences with negative forms to be? Like number one, she's Russian but she isn't from Moscow. Cô ta là người Nga nhưng cô ta không có đến từ Moscow. Moscow, thủ đô Nga. Moscow đó. They are Japanese. Họ là người Nhật Bản. But they aren't from Tokyo. Nhưng mà họ không có đến từ Tokyo. He's German. Munich là của Đức. Anh ta là người Đức nhưng mà không có đến từ Munich. I'm in sales. But tôi làm việc trong cái phòng bán hàng, phòng sales, nhưng tôi không phải là manager, quản lý. Cái văn phòng thì ở Paris. The office is in Paris. Nhưng mà nó không có ở trung tâm. Her name is Sophia. Tên của cô ta là Sophia nhưng cô ta không phải là Italian, người Ý. Right, number one again. She's Russian but she isn't from Moscow. She's Russian, but she isn't from Moscow. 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 Hoặc Moscow đều được. Moscow. They are Japanese but they aren't from Tokyo. They are Japanese, but they aren't from Tokyo. He's German but he isn't from Munich. He's German, but he isn't from Munich. I'm in sales. I'm in sales. Từ say em đọc là say rồi ồ. Sale. Sales. Có âm S nữa. Sales. I'm in sales but I'm not the manager. I'm in sales, but I'm not the manager. The office is in Paris. The office is in Paris. But it isn't in the center. But it isn't in the center. Center nó có thể viết thành cái cách như thế này. Cái viết đó là TRE, TRE á, nó là của anh. Còn viết cái kiểu này là của anh Mỹ. Center. Anh Mỹ người ta có thể đọc là center hoặc là center đều được. Center. The office is in Paris, but it isn't in the center. The office is in Paris, but it isn't in the center. Center cũng được, center cũng được, center cũng được. Her name is Sophia, but she isn't Italian. Her name is Sophia, but she isn't Italian. Okay, but she isn't Italian. Match the questions with answers about Sergio. Nếu nhìn với cái tên lạ thì em có thể tra ha. Sergio. It was an amazing dress by Sergio Hudson. Sergio. Maricela found Sergio. Which was myself and my admin, Sergio. Sergio. To the families and loved ones of Sergio Abad. Vậy thì khi em đọc một cái từ nào đó, thường á, cái dấu nhấn nó có thể bẻ lại đó. Ví dụ mình đọc là family, Jonathan, Ayers, student. Vậy thì khi em viết một từ tiếng Anh nào đó thì em phải nhớ là nó có thể bị bẻ lại hai dạng. Một là tá. Mặc dù cái dấu nhấn nó là tá nhưng mà vào câu có thể là tá. Sergio. It was me and my admin, Sergio. Sergio. Right. Match the questions and answers about Sergio. Number one, are you Spanish?
Number 2, are you No. sales manager? Number 3, are you married? Number 4, is your wife a manager? Number 5, is she Italian? A, no, I'm not a marketing manager. B, no, she's Mexican. No, I'm Italian. No, she's a lawyer. Yes, I am. That's a picture of my wife. So, number 1, are you Spanish? Which do you choose? No. C. No? No, I'm Italian. No, I'm Italian. Are you a sales manager? No, I'm a marketing manager. A marketing manager, not a sales manager. Married? E. Yes. Yes, I am. That's a picture of my wife. Picture of my wife. Picture of my wife. I am, you can say I am. Yes, I am. I am. Don't say I am, but I am. Yes, I am. That's a picture of my wife. Yes, I am. That's a picture of my wife. Is your wife a manager? D. No, she's a Lawyer. lawyer. Lawyer cũng được, lawyer cũng được. Luật sư, lawyer. Go unheard, or worse, if they're penalized for having me as their lawyer. A recovering lawyer myself. Because, as you know, I started out my work as a lawyer for the... Lawyer. I was a lawyer when I first... Lawyer. Is she Italian? B. No, she's Mexican. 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 Okay, she's Mexican. Rồi, now language focus. On with jobs and WH questions. On với sử dụng on trong công việc, trong những cái trước cái nghề nghiệp và những cái câu hỏi WH. We use before words beginning with a consonant sound. Thật ra là những cái consonant sound này là em phải tính theo cái bảng phiên âm ấy. Tính theo cái bảng phiên âm. Nghĩa là tính theo cái âm mà được phát ra, cái âm đầu tiên nó là phụ âm hay là nguyên âm. We use an before words beginning with a vowel sound. A, E, O, U. Nhưng mà thật ra đôi lúc chữ U á, ví dụ từ university, nó phát âm ra là âm giờ. University. Giờ. U. University. Thì cái đó mình điện mình điện chứ không phải mình điện an university. Có nghĩa là mình không có nhìn mặt chữ, mà mình nhìn cái âm được phát ra để mình dùng an cho nó đúng. We do not use or an with plural nouns. Plural nouns là số nhiều, chúng ta không dùng an. They are architects. Architects là kiến trúc sư ha. We use questions words such as what, who and where to ask for information. Chúng ta hỏi thông tin thì có thể dùng what, who, where. What's your job? I'm a lawyer. What's your wife's job? She's an engineer. Where's your office? It's in New York. Who's your boss? Julio Cordon. Where are you from? I'm Russian. Where's he from? He's Spanish. Dùng WH question để hỏi thông tin. Rồi, write the correct article or an for each job. Chúng ta có những cái công việc ở đây. Rồi, accountant, em nói là an accountant. Rồi, accountant. An accountant. An accountant. Architect. Architect. An architect. An architect. Artist. This. An artist. An artist. Cashier. Cashier. Cashier là thu ngân. Cash đó là tiền. Cash là tiền. Tiền mặt. Cashier là thu ngân. Cashier. Cashier. Consult là tư vấn. Consultant.
Consultant. là tư vấn viên, người tư vấn, nhà tư vấn. Direct đó là chỉ đạo. Director là người chỉ đạo, giám đốc. Director. Director. Hoặc là đạo diễn bộ phim. Film director đó là đạo diễn phim. Doctor. Doctor. Bác sĩ. A doctor. Doctor. Engineer. Engineer. Kỹ sư. An engineer. An engineer. Executive. Executive. Đó là một người chuyên viên hoặc là nhà điều hành. Nó có hai nghĩa. Một là người làm việc lâu năm. Chase and Goldman Sachs. Here's Jamie Dimon, Chief Executive of JP. Nó có thể là nhà điều hành. Nó trong cái từ CEO á. CEO. Chief Executive Officer là người lãnh đạo cao nhất trong một công ty, tổ chức chịu trách nhiệm thực hiện gì đó. Thì cái đó là cái executive. Thì executive nằm trong từ CEO. Còn thường em dùng executive có nghĩa là chuyên viên. Chuyên viên làm một cái gì đó, chuyên về cái gì đó. Sales executive là chuyên viên bán hàng, hoặc là có nghĩa là người cũng có chức vị cao đó trong chức vị cao điều hành. Customer Service Executive là nhân viên chăm sóc khách hàng. Ở đây dịch là nhân viên chăm sóc khách hàng, nhưng mà nhân viên giống như là cấp cao, làm việc lâu năm đó, thâm niên cao đó, thì chúng ta cũng có thể dùng executive. Journalist. Đó là nhà báo. Lawyer. A lawyer. Manager. A manager. Manager hoặc là manager đều được ha. Vì sao khi mà âm A nó đi với MNG, em có thể đọc âm A hoặc là âm E đều được. Cái âm A này nè mà cộng với MNG thì em có thể đọc âm E ở trong tiếng Mỹ. Rồi chúng ta tra US ha. Friend, and he was like, "Oh yeah, he's got a high-powered manager." Mé, đúng không? Em nghe mé nè. So I dressed like that. I went. We became great partners later. When I became a manager. Mé, em nghe anh nè. You might be a manager. Má nè, em nghe manager nè. Exit and the door wouldn't open and there was a floor manager holding. Manager. Being a kind of enlightened estate manager. Manager. Anh Mỹ, anh với anh Mỹ nói là như vậy. Đọc A và đọc E. Office worker. Office worker. Giống đây dùng ảnh ha. Office worker là nhân viên văn phòng. Mình không có dùng nhân viên văn phòng là officer nha. Officer đó là quan chức hoặc là lính, sĩ quan, đó là officer. Mình mới dùng đó là officer, sĩ quan. Giới chức, viên chức thì mình dùng officer. Còn nhân viên văn phòng thì mình phải dùng cái cụm đó là office worker. Những cái nhân viên làm việc trong văn phòng của office worker. Mình không dùng officer nha. Optician. Optician hình như là cái từ optic á, là nó thuộc về cái quang học hay là thuộc về mắt á. Mắt thị giác đó là optic. Khi như em thấy những cái tiệm bán đồ mắt kiến nó thường nó lấy cái nhãn đó là optic á. Optician là người làm và bán đồ quang học. Chuyên gia nhãn khoa, người chuyên viên đo mắt, thợ đo mắt. Optician, thợ đo mắt, người đo mắt. Optician. Personal assistant. Personal assistant. Assistant là trợ lý cá nhân, PA, personal assistant. Còn cái personal trainer là PT, là huấn luyện viên cá nhân đó. Thì cái từ T đây là trainer. Cái đây có không?
là personal trainer. Personal trainer. Huấn luyện viên cá nhân, PT đó. Rồi, pilot. Pilot. Phi công. Receptionist. Receptionist. Đó là And we get to the receptionist and we là cái chỗ quầy lễ tân á. Mình có thể nói hai cái kiểu đó ha. Đó là cái quầy lễ tân, đó là reception. Rồi, chúng ta hãy đi tới cái quầy lễ tân ở đằng trước. Go to the reception in front of you. Hoặc là along the road, là đằng trước, phía trước mặt. This way, lối này chẳng hạn. Hoặc là that way, lối kia. Hoặc là chúng ta có thể nói là đi tới cái người đó luôn cũng được. Nghĩa là muốn ám chỉ là tới cái vị trí nào đó thì chúng ta có thể nói là tới cái vị trí đó hoặc là tới cái người đó. Go to the receptionist, hoặc là go to the reception. Tới cái quầy lễ tân. Was known as a gatekeeper, that is, a receptionist. Research analyst Research analyst. là người phân tích nghiên cứu. Nhà phân tích và nghiên cứu. Sales assistant. Sales assistant. Trợ lý bán hàng, sale như có S, sales assistant. Sales assistant. Từ tech á, trong từ là công nghệ đó là technology đó. Technician là kỹ thuật viên. Telephone operator. Telephone operator. Là người trực, là người tổng đài viên á, tổng đài điện thoại á. Operator, telephone operator. Trainee. Trainee. Chúng ta có từ trainer là người đào tạo. Người đào tạo. Còn người được đào tạo thì chúng ta sẽ nói là trainee. Rồi, cái động từ nó xuất phát từ train. Người mà thực hiện cái hành động train á thì đó là trainer. Còn người mà được train á thì chúng ta dùng trainee. Cái hành động có từ employee nè, nó sẽ là employ. Là động từ tuyển dụng. Thì người mà thực hiện hành động tuyển dụng đó được gọi là người tuyển dụng, employer. Còn người mà ứng viên á, thì đó là employee. Employee. Rồi, continue. The last one, listening. Ở đây chúng ta sẽ nghe 3 người nói về công việc của họ và hoàn thành cái bảng này. Chúng ta có Pierre, Gustavo và Sylvia. 3 người ha. Thì đầu tiên đó là what's his job, hoặc là what her job, where is she from, or where is he from, where is his office, or where is her office. What's his or her partner do? Now let's start 1.1. Unit 1. Introductions. Track 11. Extract 1. Rồi em có thể ghi chú lại ha. Hi, I'm Pierre. I'm Pierre. I'm from Switzerland. Rồi, Switzerland rồi đó, người ta đọc Switzerland rồi đó. I work for Foster Wheeler. Làm việc nơi nào đó. An international engineering company. I'm an engineer. Rồi, mới nói cái nghề rồi đó. The company's head office is in Geneva, but I work in the Singapore office. Mới nói từ Singapore rồi đó. My wife's from Singapore, and she's an IT consultant. Rồi, nói cái nghề của cô ấy rồi đó. Tiếp theo chúng ta qua Gustavo.
Track 12. Extract 2. My name's Gustavo. I'm from Argentina. I work for the United Nations. I'm a lawyer, and I work in New York. It's a great place. My girlfriend's from New York. She's a journalist for the New York Times. Track 13. Extract 3. I'm Sylvia, and I'm an architect. I have my own company. It's small, just 6 people. The office is in Rome, but I'm not from Rome. I'm from Sicily. My family lives in Palermo. Franco, that's my husband, he's a house husband at the moment. He looks after our 3 children. Okay. Can you share with me some information about Pierre? What is his job? Job is engineer. Okay, great. And he's from? And his office is from? He's from Switzerland, and his office is in Singapore. And what does his partner do? Chưa nghe ra. IT consultant. She is an IT consultant. Consultant có nghĩa là người tư vấn. Rồi. How about Gustavo? Lawyer. Where's he from? She's from Argentina. And her office? New York. Okay, great. And how about Sylvia? Cái này chưa nghe hết rồi nè. She's from where? Cái nơi nào đó, cái nơi này cũng khó này. Rồi, now let's start again with Unit 1. this one. Introductions. Track 11. Extract 1. Hi, I'm Pierre. What's his name? His name is Pierre. Rồi, khi mình đọc his name rồi mình có thể xì cái rồi là Pierre luôn. His name's Pierre. His name's Pierre. I'm from Switzerland. Where is he from? He's from Switzerland. Okay, great. I work for Foster Wheeler. Where does he work? What does he work for? Where does he work for? Mình đã là he works for Foster Wheeler. Where does he work for? He works for Foster Wheeler. An international engineering company. Đây là cái công ty gì? Đây là một cái công ty về kỹ sư quốc tế. I'm an engineer. The company's head office is in Geneva. Geneva. He is an engineer. But I work in the Singapore office. He works in the Singapore office. So where is the office? He works in a Singapore office. He works in the Singapore office. Where is the office? In the Singapore. In the Singapore. My wife's from Singapore, and she's an IT consultant. IT consultant. Cô ấy là một người tư vấn về công nghệ thông tin, IT consultant.